Dạ chào chị Cát Tường, còn bạn nữ bên kia. Em tên là Nguyễn Trọng Nghĩa, quê em ở An Giang. Và hiện tại em đang công tác làm việc ở Phú Quốc. Là hiện tại là vô thành phố Hồ Chí Minh tham gia chương trình thôi rồi về lại Phú Quốc. Dạ có lẽ là vậy chị. Wow, em vô đây hồi nào? Dạ em sáng hôm qua em đi tới Sài Gòn này khoảng 8 giờ tối. Đi xe hả? Dạ đi xe khách. Đi xe khách. Dạ. Cực khổ quá ha, để tham gia chương trình khổ quá mà không biết chút nữa có bạn gái không? Hy vọng là được. Hy vọng, chị cũng rất là hy vọng. Dạ. Nha. Em bao nhiêu tuổi? Dạ năm nay em sinh năm 93 chị. 93. 27 tuổi chị. Dạ. Đang làm công việc gì ở ngoài Phú Quốc? Dạ công việc của em đang là thi công bên cửa sắt cửa nhôm. Dạ. Mời bạn gái giới thiệu. Dạ, em chào chị Cát Tường, em là Đỗ Thị Mỹ Hạnh, em sinh năm 95 và quê của em ở Phú Yên. Quê Phú Yên. Dạ. Hiện giờ đang làm việc ở đâu? Dạ, ở Hóc Môn. Hóc Môn, làm công việc gì? Em hiện tại đang là kế toán. Mình đang ở với ai với Hóc Môn? Dạ, em ở với em gái, em gái hiện đang đi học. Thế điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ điểm mạnh của em thì em là thông minh, nhanh nhẹn. Rồi tôi mới Hoạt bát. nghe có người tự khen mình thông minh luôn, ghê thiệt. Cuộc sống đôi lúc mình phải tự tin bản thân của mình thế nào mình phải nói chứ. Đôi lúc mình phải tự tin gì nữa. Dạ. Cái hai nữa là em rất có trách nhiệm với công việc. Điểm yếu của em thì em ăn hơi chậm. Hèn chi. Nhìn tướng là biết ăn không được nhiều rồi. Ăn chậm là bao lâu? Một bữa ăn mất thời gian bao lâu? Dạ tầm khoảng 20 phút đến nửa tiếng. Nửa tiếng, nhiều khi chị Tường ăn một bữa ăn không tới 5 phút luôn á, đang quay vậy nè. Dạ. Rồi nhiều khi ăn không được 5 phút luôn á. Ăn gì sao hấp thu tốt được chị? Mà thấy chị bự hơn. Em ăn làm gì em ăn nửa tiếng em hấp thu tốt quá vậy? Trời ơi, ổng dám nói tôi ăn có 5 phút sao mà hấp thu tốt. Tôi không hấp thu tốt mà tôi phì nhiêu. Còn ổng hấp thu tốt quá. Trời ơi, hấp thu tốt dễ sợ. Tại vì em làm việc nhiều chị. Cái thứ hai nữa là Làm nhiều là làm bao nhiêu? Ngày làm mấy tiếng? một ngày em làm trung bình thì cũng dẫn 8 tiếng. Dạ. Biết tôi làm một ngày mấy tiếng không? Chị không nói cái gì em biết được. Bèo một ngày 8 giờ sáng đến 8 giờ tối là chuyện bình thường là 12 tiếng. Ổng chắc uống sữa ăn luôn cái hộp quá. Được, dễ thương. Nói chung là chị thấy điểm mạnh của em là duyên dáng, đáng yêu. Dạ cảm ơn chị. Rồi, được. Rồi còn em gái, điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ, điểm mạnh của em thì hòa đồng, vui vẻ. Nãy giờ chưa thấy vui nha. Dạ đúng, theo chơi thì nó sẽ được vui nè chị. Rồi, gì nữa? Rồi điểm yếu của em thì hay mít ướt ba mẹ em, tại vì là phải đi làm xa cho nên là thi thoảng mới về. Dạ, nên là nhiều lúc Nhắc tới gia đình là mít ướt phải không? Con gái nữa mình cũng hay là vậy, thương cha thương mẹ nhiều hơn trai. Trai lớn lên chỉ thương gái thôi hả? Hả? Vậy đó. Dạ. Đúng không? Dạ đúng. Đúng, trời ơi chị Tường nói cái gì cũng đúng hết trơn á. Con trai lớn lên không thương con gái là nguy hiểm. Nguy hiểm ha. Dạ. Vậy là ba mẹ em rất là may mắn khi em vẫn thương con gái. Dạ. Nhưng mà mình ở Tú trên đó, bây giờ mình có ý định gì là sau này tương lai mình lập nghiệp ở đâu? Thú thật với chị là lúc em đăng ký em đang làm việc Sài Gòn. Bây giờ em mới chuyển đổi qua bên Phú Quốc có gần 2 tháng nay rồi chị. Hả? Dạ. Rồi tương lai mình sẽ lập nghiệp ở Phú Quốc luôn hả hay sao? Cái khu vực Sài Gòn mà cái bạn gái đó muốn em yêu cầu ở, mà định hình có nghĩa là cái hướng phát triển gì công việc của em mà ok tốt, em có thể chuyển đổi. Em thấy cái công việc của bạn gái mà bên đây cảm thấy chưa có hoàn hảo lắm thì em có thể kêu bạn gái qua Phú Quốc làm. Nuôi người ta luôn không? Dạ được chứ chị. Nuôi nổi không? Nổi. Tự tin. Được, nhưng mà nghe thiện chí vậy là được. Dạ. Còn em sao? Dạ, nếu như mà chồng đi đâu thì đó là chuyện bình thường chị. Nhưng mà bây giờ đó là cái cưới nhau mới đi theo ảnh. Rồi bây giờ trong cái giai đoạn đang yêu này, yêu xa em có ngại không? Bây giờ ảnh đang ở Phú Quốc nè. Nếu cảm thấy bản thân phù hợp thì em cũng không ngại lắm cái vấn đề mà yêu xa. Đó, bây giờ tỷ xa vậy rồi hẹn hò sao em? Rồi bao lâu mới gặp nhau được một lần? Mình có thể liên lạc trực tiếp với nhau qua mạng Facebook, Zalo. Nhưng mà bây giờ ngu lan chiếc nữ còn gặp nhau được 5 lần, không lẽ tụi em dạ chắc chắn một điều thì em phải khác ngu lan chiếc nữ nhiều chứ chị. Ít nhất là tệ nhất con tháng được lần. Vậy được không em? Dạ được chị. Thì cố gắng đi rồi quen chừng cỡ 3 tháng thôi rồi đi ra ngoài Phú Quốc ở luôn cho nó lẹ. Dạ. Bây giờ người ta có máy bay Sài Gòn Phú Quốc có tiếng gửi chứ nhiều. Vấn đề có tiền bay không á chứ. Người ta nói kinh tế mình ổn định thì mình sẽ có được. Mà ổn chưa? Tạm thời ổn rồi. Thì thà vậy đi, chị thích nghe mấy câu chốt vấn đề, đừng đi lan man. Dạ. Tình trường. Dạ hồi xưa giờ em chưa có mối tình nào ạ. Sao vậy? Dạ kiểu như em cũng có thích người ta nhưng mà kiểu như người ta còn phải lo lắng nhiều điều cho nên người ta không. Người ta chưa thích mình đó em ơi. Ta thích chắc là vậy á chị ơi. Nụ hôn đầu đời có chưa? Chưa có nụ hôn đầu đời luôn. Dạ. Ôi đáng thương thay cho thân phận người phụ nữ ấy. Bữa nay hôn nha.
Mình không phải lén lén chứ chị. Chưa có nụ hôn đầu đời em thấy sao? Dạ em thấy cũng bình thường vậy. Vậy còn em thì không bình thường hơn bạn gái. Mấy mối tình? Tại vì em trải qua 2 mối tình thời sinh viên. Thì lúc đó thì sinh viên không có gì hết, chỉ gọi là mình giống như gọi là tập tành. Rồi tập tành, rồi cái giai đoạn mà thực hành á. Mối tình thứ hai thì cũng thực hành mà, nhưng mà nói thôi cũng gọi là nâng cao level lên, cái kia có chút đỉnh thôi. Dạ. Rồi làm ăn được cái gì chưa? Vậy chưa gì. Nắm tay chưa? Có. Hôn chưa? Có. Cái vụ kia chưa? Chưa tuyệt đối chưa. chắc. Mối tình thứ hai lý do sao chia tay? Xa quá chị. Ở đâu xa? Một người dưới quê, một người Sài Gòn xa. Quê là ở đâu? An Giang. Người dưới An Giang, người Sài Gòn xa. Rồi bây giờ người Phú Quốc, người Sài Gòn xa không? Tùy theo cái lập trường của mỗi người đó. Em thì em nghĩ là lập trường của em giữ vững được, nhưng mà bạn nữ tùy theo bạn nữ. Bây giờ theo em nếu mà yêu xa vậy bao lâu thì tiến tới hôn nhân được? 1 đến 2 năm trở lại là được. Mẫu người lý tưởng của em như thế nào bé? Tại vì em có thể xa ba mẹ từ nhỏ, cho nên em muốn là một người bạn trai có thể là làm sao đỡ điều kiện gia đình để mà khỏi phải xa con giống như vậy, không gia trưởng. Dạ. Không, này không gia trưởng đâu. Chia sẻ được với vợ nhiều thứ, ví dụ như việc nhà chẳng hạn. Rồi về ngoại hình khoảng cao 1m6 trở lên. Không cần quá đẹp trai đâu chị, đẹp trai mới công giữ. Rồi hiền, mập hơn em một xíu là được, tại em quá. Mập hơn em được. Hai đứa này nuôi tốt cơm lắm đây. Rồi còn em, mẫu người lý tưởng mình sao? Mẫu người lý tưởng của em là bạn nữ đó cao 1m52 đến 1m58. Chắc bớt cho đó chút xíu đi. 1m50 hả chị? Trời, cỡ đó đi được không? Cũng được. Bớt nữa được không? Được. Ngoại hình, mặt mũi Em thích là ốm chút, già thà để em nuôi cho mập hơn. Nuôi biết mập nổi không Nổi. Cho có hình ảnh gì của em không, cho chị mượn coi. Dạ đây. Này hình phải không? Dạ. Hình đại gia đình. Rồi được, có anh ấy ở trọng á, kiếm ảnh đi em. Dạ. Tôi nhìn chị thấy căng quá. 2 tấm thôi, đưa nhiều quá rối. Kiếm cổ đi, cổ trọng á. 15 giây để chọn hình. Nhiều khi không chọn anh ngồi đây, chọn anh đâu ngồi ngoài cũng có. Đây đúng. Đâu, ảnh đâu? Đây đúng không chị? Anh này phải không? Dạ. Chắc chưa? Lý do tại sao em chọn anh đó? Tại vì em nhìn giống. Ảnh giống đâu nữa? Đây chị, nụ cười giống. Phải không? Tôi còn không biết nữa đó, để nó đi. Lát mở cửa ra rồi mình tự mình kiểm tra nha. Có chưa? Có. Đâu? Người này. Lý do sao chọn cô đó? Em thấy ốm. Mới nãy nói ốm ốm, chắc em nghĩ là ốm. Rồi giữ nguyên hiện trường. Xin mời quý vị chúng ta đến với tiết mục đầu tiên, đó là chọn mặt gửi vàng. Mở cửa trái tim và xem coi cái cảm xúc của mình ngày hôm nay đầu tiên có trùng khớp hay không nha. Xin mời hai bạn. Rồi sao tự kiểm tra đi. Em đúng không? Hỏi ảnh coi ảnh đâu. Anh ơi. Đâu anh đâu, anh chỉ cho người ta coi coi anh đâu. Áo trắng. Đó. Được coi, biết cô chỉ ai không? Cô chỉ đây nè. Em đoán trước mà. Vậy hả? Này là ai vậy? Anh trai. Anh trai, hèn chi cũng có nét giống. Thôi vậy cũng được rồi. Rồi bên đây. Rồi giờ biết cổ là ai chưa? Biết rồi. Đâu? Đây. Rồi đoán tầm bậy tầm bạ hết trơn. Hai đứa đoán tầm bậy tầm bạ hết. Rồi cái này sao? Cái đó đem theo chi vậy? Tại công việc của em là bên thợ sắt thợ nhôm đó. Đây là cái ngôi nhà mà thường thường em hay làm cho người ta, khách hàng. Rồi. Dạ em cũng có món quà muốn tặng anh. Dạ anh có thể mở trang đầu tiên của cuốn sách ta. Rồi đọc lớn lên coi có cái gì bí ẩn không? Hy vọng những ngày anh bên em sẽ là những ngày tươi đẹp. Wow. Dạ
giống như cái tựa sách mà em muốn nhắn nhủ tới cho ảnh. Dạ. Còn ý nghĩa tặng tao ngôi nhà có ý nghĩa gì không? Dạ thì công việc của em là chuyên xây tủ ấm cho người khác. Em cắt những căn nhà, tạo lên những mái ấm che mưa che nắng người khác. Em cũng muốn là mình có một cái căn nhà riêng của mình cùng một người mình thương. Hy vọng rằng ước mơ của hai em sẽ thành hiện thực ha. Bây giờ chị Tường sẽ mời hai em thưởng thức món ăn ngon của nhà hàng Hòn Đất. Xin mời hai bạn thưởng thức một bữa cơm rất là ấm cúng, rất là ngon nè. Canh chua cá lóc, thịt luộc, cà pháo mắm tôm. Rồi chăm sóc bạn gái xíu nha. Nãy em nói em thích ốm ốm để em chăm sóc đúng không? Cho em ống nhom luôn đó. Rồi chăm sóc nhau đi. Ga lăng lên. Chị Tường ra ngoài chút xíu quay lại nha. Ăn cơm ngon miệng, tự tin nha em nha. Tự nhiên nha. Trời ơi hai đứa nó siêu mỏng. Dạ rồi em cảm ơn. Nếu như yêu xa thì anh nghĩ như thế nào? Đúng là yêu xa thì rất là nhiều bạn nữ tâm lý là không thích yêu xa. Tại vì yêu xa là không an toàn. Nghĩ đó là một cái điều mà thử thách của hai. Nếu như thật sự mà thương nhau thì khoảng cách không là vấn đề. Còn nếu thật sự tình cảm cái người đó không đủ chân thành dành cho người kia thì cho dù hai người kế một bên nhau cũng không bao giờ đến được với nhau. Dạ. Cái thôi mời em ăn với em. Okay, em người Phú Yên chắc thích ăn luộc mắm tôm đúng không? Dạ. Dạ em cảm ơn. Trái cà pháo nó mới đúng. Dạ em cảm ơn nhiều. Ở Hóc Môn nên chắc gần chùa Hoàng Pháp đúng không? Dạ cũng gần ạ. Dạ. Anh cũng đến đó được mấy lần. Dạ nhà em qua chắc 10 phút. Thì gần á. Dạ. Vậy hôm nào nếu mà có hẹn hò lên đó chắc đi vô chùa được á. Nói quá, nói cười quá. Ăn ngon chưa? Ăn cơm chưa? Dạ. Ăn miếng mắm tôm đi, lát nó cho hun nè. Cái này là đúng mùi luôn đấy. Đúng mùi luôn phải không? Dạ. Em hẹn hò bạn gái này bây giờ là em thích hẹn ở đâu? Cái khung cảnh nào mà em thích nhất? Hàng ngày em thích là sự tĩnh lặng trong tiếng chuông chùa. Sở thích của em nó hơi khác so với những người khác. Rồi em định hẹn bạn gái trong chùa hả? Thì hẹn trong chùa thì đôi lúc nó nghe nó hơi kỳ nó ngốn ngốn chút, nhưng thực tế thì em cảm thấy là nó đem lại một cảm giác thanh tịnh nè, cảm thấy nó thanh bình, nó nhẹ lắm. Một quan trọng là vô chùa không lẽ mình nói láo với nhau. Đúng rồi. Vô chùa bạn gái hỏi em có yêu anh không, mà không lẽ không yêu mà nói yêu. Cho nên vô chùa là mình phải thành thật với nhau đúng không? Dạ. Cũng hay, đây là một ý tưởng. Các bạn có thể suy nghĩ sao mình yêu nhau mình cũng hẹn nhau đi chùa để mình thắp nhang, đi chùa mình làm công quả. Đâu phải vô chùa là xuất gia đâu, vô chùa mình ngồi trong cái ghế đá trong sân chùa để mình thấy thanh tịnh hơn, mình nói chuyện yêu nhau. Vô chùa là chắc chắn phải nói chuyện thật đúng không? Dạ. Em nghĩ vậy không? Dạ nghĩ vậy em mới nói được. Em thấy sao nếu anh hẹn hò với em ở trong chùa? Dạ nếu như mà lâu lâu cũng hẹn nhau đi chùa thì bình thường chị, nhưng mà em sợ một ngày anh sẽ bỏ em ở chùa luôn. Chị ra em sợ mà chị không dám nói. Có khi nào em nghĩ định em xuất gia không em? Dạ em cũng có từng nghĩ là mình đi xuất gia, nhưng mà không phải bây giờ. Có nghĩa là khi em về già, khi mà có con cháu xong nữa, những độ tuổi cuối cùng em muốn cuộc sống an nhàn ở trong chùa cũng tốt. Gì kỳ vậy, người ta hai chồng ta lấy nhau, ta mong muốn sống với nhau răng long đầu bạc, lúc mạnh khỏe người ta ở với nhau, lúc già rồi bệnh hoạn ốm đau để có cái người bên cạnh hữu hỉ, rồi lúc già ốm đau em vô chùa em ở rồi bỏ bả ở với ai? Em rủ bả đi theo em luôn. Trời ơi, già rồi mà cũng chưa để cho cái cổng chùa người ta thanh tịnh nữa, thiệt khổ sở vậy. Nhưng trong đó thì bây giờ ví dụ là mình là bạn đời, cho chung đó là mình là bạn đồng nghiệp, bạn tu với nhau. Khoảng nhiêu tuổi là em thấy vô chùa là vừa? Thì ở 60 cái gì. 60 còn mạnh khỏe lắm à. Mình còn khỏe vô đó để mình còn có thể làm một chút công quả, một chút từ thiện nào đó cho nhân loại nữa, chứ không lẽ khi nào vô đó mình nghĩ là mình dưỡng già đâu được. Đúng rồi, mình phải làm cho người xã hội. Kết ông này nha, có những ý tưởng rất táo bạo và rất tiến bộ. Đúng rồi, mình vô chùa là mình phải làm việc chùa, mình phải làm công quả, chứ không phải là vô đó để mà để cho có ai đó mà lo lắng chăm sóc cho mình. Dạ. Chính xác. Yêu đi em, 60 tuổi vô chùa cưới đi em, được không? Rồi vậy cũng hay.
Bây giờ chị hỏi em nè, trong tình yêu theo em nghĩ ai sẽ là người chủ động? Ai chủ động không quan trọng chị, quan trọng là tình cảm nó như thế nào thôi. Em là người chủ động hay là em là người bị động? Bản thân em nghĩ em là người chủ động hay là người bản ngồi thân chờ em đợi? thì em hơi bị chủ động ạ. Giờ trong mối tình này em có chủ động nữa không? Nếu mà đủ yêu thương thì em sẽ chủ Em động. vẫn sẽ chủ động. Dạ. Ok, mình cứ sống là chính mình. Tình yêu đúng người, đúng chỗ, đúng thời điểm nó sẽ đến. Bây giờ em thử ví dụ em làm một cái gì đó em chủ động với anh này, chị coi thử coi. Chủ động nắm tay được. Được, em muốn làm cái gì em đè nó đang hung cũng không sao. Để vòng bên. Qua đây. Chủ động thử coi. Bên đây, Đi vòng hướng này. Dạ. Đây đó hả? Dạ. Phải nói gì chứ, tự nhiên nắm tay rồi tôi tưởng bắt tay hay là gì sao? Hy vọng cái nắm tay này sẽ là kết nối cho tình yêu của tụi em sau này. Trời, nói với ảnh chứ em đâu phải em cua chị đâu. Nói lại nữa hả? Em hy vọng cái nắm tay chủ động của em sẽ kết nối được chúng ta về sau nữa. Dạ. Anh hy vọng cũng là vậy. Dạ. Cũng được. Hy vọng chủ động lần này không thất bại. Mời em bóc một lá bài trong này, đọc lớn lên cái yêu cầu trong đây. Cùng nhau thể hiện. Ôm cổ bạn trai và nói anh là người em yêu nhất. Trời ơi, hợp lý với cổ quá mà. Quá cưng, cơ hội tới nữa rồi cưng. Lời quá. Đó giờ chưa có mối tình nào đâu chương trình lời ghê. Rồi em cứ ngồi yên đó đi. Ôm cổ nữa. Đúng rồi. Nói với vô lỗ tai ảnh á. Đỡ thầm nha chị. Nói thầm mà tôi phải nghe chứ. Anh là người em yêu nhất. Nhìn ảnh á chứ nói mà nhìn ai vậy? Anh là người em yêu nhất. Chị nghe thật rồi. Gia đình chị, Em cảm nhận gì không? em thấy được một sự nào đó cô gái này có sự gung. Có sự gung. Dạ. Có gung là có cảm xúc. Dạ. Mời em. Dạ. Màu đỏ. Gung là có sự chân thành không? Dạ. Học lớn lên. Cõng hoặc bế bạn nữ một vòng để thể hiện sự khỏe mạnh. Lời nữa. Trời ơi, quá. Nãy giờ tao qua mình 2 lần rồi. Qua cưng. Giờ mình có cơ hội. Có cơ hội thể hiện sự khỏe mạnh chứ hai đứa bay ốm yếu lắm, tao không biết giặt tới đứa nào cổng đứa nào chạy đây. Rồi Sao mà chị thấy giật mấy? thì bây giờ em làm, em không cổng thì ẩm, không ẩm thì bồng, em muốn làm gì em làm. Chắc ẩm quá. Làm đi. Nổi mà. Rồi đi một vòng đi. Từ từ anh tiếng quá. Thể hiện sức mạnh đâu, đưa lên đưa xuống như hít tạ vậy đó, tập tạ vậy đó. Đó, đúng rồi, mạnh quá. Ốm nhưng không hề yếu nha. Rồi vừa đi vừa nói em à, anh ốm chứ anh không hề yếu. Một vòng nữa. Nói đi, nói. Em à, thấy anh ốm gì đó chứ anh không bao giờ yếu đâu. Em à, Rồi, anh ốm rồi, vậy rồi. đó chứ anh yếu lắm, thôi bỏ em xuống. Ổn không em? Sức mạnh anh ổn định không? Rồi về đi. Dạ cảm ơn Hơi chị. thở ổn định không? Thở được. Thở được. Sao? Nhịp tim vẫn còn đủ. Em cảm nhận như thế nào? Cảm nhận gì không? Sợ té chị. Sợ té thôi hả? Có cảm nhận gì từ ảnh không? Có truyền qua luồng điện hơi ấm gì không hay là cái gì không? Dạ cũng có thấy sự chân thành của anh. Trời ơi, ẩm thôi mà có chân thành luôn. Được rồi, nãy giờ là mình cũng có chút vui, có chút nhiều khi có thật mà có giỡn ở trỏng, nhưng bây giờ là lúc nghiêm túc nhất. Hai bạn nhìn thẳng vào nhau, hãy nói cho đối phương biết hiện tại mình đang suy nghĩ điều gì. Hãy chân thành, có sao nói vậy. Mời bạn trai. Hôm nay đến đây là cái duyên. Anh nghĩ là cũng nhờ chương trình mà mình gặp nhau, mình quen biết nhau. Tuy không biết cảm xúc của em nghĩ anh như thế nào, nhưng mà đối với anh thì em là một người con gái nói chung có một cái sự nào đó chân thành. Trời ơi, sao không ai thấy tôi yếu đuối hết vậy trời. Tôi cũng cần được bảo vệ. Đó là một lời tỏ tình cũng rất dễ thương. Hiện tại trong lòng em có rung động gì chút nào chưa? Dạ có chị. Có. Bạn gái, em muốn nói gì với anh ấy trong lúc này? Dạ thì em cũng cảm nhận được sự chân thành. Và em cần một người đàn ông có thể hiểu em và chân thành đối với mọi người và tôn trọng đối với ba mẹ em. Thì em nghĩ khi mà anh đưa hình cho em thì toàn hình gia đình cho. Nên là em nghĩ anh là một người chú trọng về gia đình, quan tâm gia đình. Được rồi, mời hai bạn đặt tay vào nút bấm. Sau khi chị Tường đếm 3 tiếng, nếu các bạn đồng ý thì các bạn bấm nút, bấm thật mạnh. Không đồng ý các bạn sẽ lấy tay ra. Bấm nút này là để kết thành bạn trai bạn gái nha, chứ không phải bấm nút này để làm bạn. 1 2
Nhanh quá, hết thời gian. Mời về đứng một bên. Nãy ăn mắm tôm khá không? Ăn khá mắm tôm không? Dạ cũng khá. Nắm tay nhau đi hai bạn. Một nụ hôn đầu tiên để kỷ niệm ngày đầu tiên gặp nhau. Bạn trai nên nhớ đây là nụ hôn đầu đời của bạn gái. Hôn sao coi được thì hôn. Có thể hôn chán được không? Chắc được. Nói chứ chị thấy hai đứa rất là chân thành. Hiện tại cái khó khăn trước mắt là ở hơi xa nhau ha. Thì giống như chị nói, mình cố gắng bây giờ cũng đỡ rồi. Thời buổi công nghệ mình cũng rút ngắn được khoảng cách. Tuy nhiên mình phải dành nhiều thời gian để chăm sóc nhau. Rút ngắn cái thời gian tìm hiểu, rồi có thể xem nơi nào phù hợp thì hai đứa nên về gần nhau thì nó sẽ dễ hơn. Rồi mình cũng tiến tới hôn nhân cho nó sớm nha. Rồi có tin vui thì báo cho chương trình. Ăn trưa báo cho chị Tường biết. Đồng ý không? Dạ đồng ý. Rồi chúc hai bạn nắm tay, đừng có buông ra hôn người ta rồi mà còn buông tay ra nữa. Đây, gửi tặng hai bạn những chiếc vé xem phim của hệ thống rạp chiếu phim Cinebox 212 Lý Chính Thắng. Nếu mà chưa bay về Phú Quốc gấp á thì tối nay hai đứa dắt nhau đi coi phim đi. Dạ chắc phải đi liền quá. Đi liền cũng được nữa. Rồi vậy nha. Cảm ơn ạ. Vui lắm quý vị ạ. Cặp đôi nhỏ nhỏ này cũng rất là dễ thương. Hy vọng là sẽ sớm nhận được tin vui từ hai bạn này nhé.